Great virtues out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Phương thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sinh, thiên duyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát ly khổ đà đà túc chư vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suchedoye Alahadi Samyao Samputosye. Namo Tạc Đắc Tha Toya Daya Alahade Dhammyo Dhambo Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons, is difficult to encounter. Now I've come to receive and maintain it within my sight and hearing. I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wan de shou zhi yan jie shu lai zhen shu yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Shamini, Aguna Advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát Liêu Trụ Sư Phụ Sang Rận Sa Mi Nhẹ Huệ Sang Sư Sư Mi Tô Phật. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Đức Tổ và Thượng Thiên Hóa, sư cô cử chuyện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 21st of April, 2012. We're in Rosemead, California to lecture the Vajra Sutra. We're on slide 134. Just an announcement to make sure we're on the same page. Next week, we probably will only have a Sunday event because I'm finishing up on the Amitabha Sutra tomorrow. So we will do only one day Dharma assembly until I have more time to prepare more sutras. I've been tied up doing silly things, so I couldn't have time to prepare more sutras at all. All right. We are talking about the eight subtleties about this sutra, the Vajra Sutra. We talked about number 4, that living beings are fundamentally attached to marks. And this happens because basically happens to us in every waking moment. As soon as you open our eyes, as we get up in the morning, our sense organs are grasping at the data, external data. That means attaching to marks. And the more as we go along during the day, the more confused we become. It's just a fact of life. You open your sense organs, you get confused. Sự thật là khi mà chúng ta mở mắt ra buổi sáng, những cái giác quan thu thập những cái lục trần, thành ra khi chúng ta càng ngày càng chấp trước vào, càng ngày
càng ngày càng dài, thì chúng ta phải càng tâm càng ngày càng tối. You notice this and how when you first wake up, how clear your head is, and then as you go along, your head becomes slower and heavier and heavier. Mới mở mắt ra thì đầu nó còn sáng suốt, mà không bao lâu thì đầu nó nặng nề, đầu nó chậm lại. And that's the nature of attachments. We are attached to external marks. That's and we fail to understand that we are not supposed to attach. In particular, we fail to understand that all living beings are of the same substance. Chúng ta quên rằng là chúng ta không nên chấp vào những cái tướng, bỏ không được. Nhất là chúng ta phải nhớ rằng chúng ta là cùng một thể. I think are you translating or are you only doing private? You're doing in private. Okay. And in particular, we should remind ourselves not to attach to either Dharma or non-Dharma. Chúng ta phải nhớ cái kinh này, cái kinh này giúp chúng ta nhắc lại chúng ta không nên chấp vào Pháp, không chấp vào phi Pháp. And therefore, it is critical to understand that we are supposed to live safe living beings, but not attached to our saving. Quan trọng nhất là chúng ta biết rằng chúng ta phải giúp đỡ chúng sanh, cứu độ chúng sanh, nhưng đều không được chấp vào cái việc cứu độ đó. Any questions or comments about this? Okay. Number 5. Ordinary people are easily turned by states. Một cái chuyện khác nữa là cái kinh này sẽ nêu ra cho quý vị thấy rằng cái phàm phu đó dễ bị cái hoàn cảnh nó chuyển. And therefore, we should remember that we should not attach to either emptiness or existence. Mình phải nhớ là không nên chấp vào cái không, cũng không nên chấp vào cái hữu. What does it mean? This refers to the two extremes of knowledge. Cái này là hai cái cực đoan của cái sự hiểu biết của chúng sanh. Living beings, if you practice, you can choose the path of Hinayana, where you're able to understand emptiness. Cái vị tu mà theo pháp bên nguyên thủy, quý vị sẽ thấy được cái không. You begin to see that everything really is fundamentally empty. Quý vị thấy được tất cả mọi việc, mọi sự đó đều là không có, thiệt sự không có gì hết. That's an incredible state of wisdom. Cái đó là một cái cảnh giới mà nó cực kỳ rất là khó hiểu được. Okay. At that moment, you attach to nothing. There's nothing that can afflict you. Lúc đó quý vị không còn bị phiền não nữa. Okay, you end all your afflictions, and you realize that you're no longer fooled by marks. Lúc đó quý vị không còn chấp tướng nữa. It's an incredible state of freedom and self-mastery because you are
you are completely at ease in any circumstance. Đó là một cái cảnh giới mà tự tại, có một cảnh giới tự do, cảnh giới giải thoát. This is what, by the way, one of the major goals of left home people. Đây là một trong những cái mục tiêu cao, tối thượng của bên những người xuất gia. They leave the home life to practice the home life Dharma so that they can more quickly understand emptiness. Người xuất gia họ có cái pháp, họ tu, Đức Phật truyền cái pháp họ tu để họ mau chóng mà thấy được, thực hiện được cái không này, thấy được cái không này. And that is called liberation. If you see this emptiness, then it is said that you have been liberated. Nếu quý vị thấy được cái không này, quý vị được đắc được giải thoát. Any questions about that? Why is it called you attain liberation? You attain liberation from your own suffering. Quý vị đắc được giải thoát vì quý vị đã đoạn cái khổ của cá nhân mình. Is it clear? He ended all sufferings. There's no more suffering. And you have no further becoming. Và quý vị không còn cái vòng sinh tử nữa. You ended birth and death. Meaning that you can live as long you wish and you can die as soon as you want. And you no longer have to undergo birth. Có nghĩa là quý vị có thể sống bao lâu cũng được, chết lúc nào cũng được, và sẽ không còn vào cái vòng sinh tử nữa, không còn cái vòng luân hồi nữa. And that is the emptiness that that begins with the capital E. Đó là cái chữ không mà Phật giáo bàn đến. Any questions about this? There's such a concept, there's such a state, there's such an achievement. Questions? Yes. And it made me wonder about the, or they say in the Hinayana that the stream enterer has had a glimpse of emptiness, or an experience of emptiness, but they still have a self left and they still have ways to go. But is that, did you say that's correct, that the level of stream entry, you have an experience of emptiness? What do you mean? Who said that you still have a self to go? I mean, your self is not gone until you're a fourth stage arhat. So as a stream enterer, you still have a self, you still have work to do. But you've had, this is what I just remember hearing back when I was from the Hinayana teacher. But at this level of stream entry, you've had an experience, some kind of an experience of emptiness. I'm not exactly sure what that amounts to, but I was wondering if that's Who is accurate. the Hinayana teacher? That's Thanissaro Bhikkhu. He's up at Metta Forest Monastery. San Diego. It was a while ago. I'm not sure if you quoted him properly, but as far as Hinayana teaching, the Hinayana teachings is concerned, if you reach the fourth stage arhat, then you put an end to the self. That's how all suffering cease. Your sufferings because you have a self. The ego is the source of all evil and the source of all the suffering. So in order for you to put an end to suffering, you have to put an end to the ego. If you put an end to the ego, that means that there's no more self. There's no more self who is suffering. Remember, how does suffering come about? Does everyone know? Tại sao có cái khổ? Tứ quả A-la-hán là cái người đã đoạn cái ngã rồi, thành ra không còn khổ nữa.
Ngã là cái nguồn gốc của cái khổ. Tại sao có cái khổ? Yes. Suffering comes from attachments. Khổ là tại vì nó từ cái chấp trước. Okay? You agree with that, Roberta? Yes? Suffering comes from attachments. Yes, that's correct. The suffering comes because you're not getting what you want. That's why you suffer. You know, a person is perfectly happy driving a Toyota as Randy until he decides he wants a Mercedes SUV. And he says he can't afford an SUV. So he says, oh, I'm suffering so much. Porsche Carrera, okay. Okay. Ferrari. Okay. Now, if you bring it around, then we all suffer. Okay, I don't want. I have compassion. You understand? People don't seem to understand the nature of suffering. Suffering is very, very relative. Cái khổ là nó không có tuyệt đối. Cái khổ là tùy người. You suffer because your desires, your attachments are not being fulfilled. That's why you suffer. That's all there is to it. Cái khổ là tại vì cái dục vọng chúng ta, cái chấp của chúng ta không được thỏa mãn. Okay? Some people, like Roberta, is perfectly happy with Italian spaghetti until she meets with Chinese cooking and Japanese cookies. So she says, oh my God, my entire life, I didn't know such a wonderful thing as Chinese food and Japanese cookies. And she says, oh my God, I missed so much in my entire life. Why is it I suffer so much until now? Okay? You decided in your entire life, you didn't know about it, you have no problem until you find out about it. You say, Jesus, now this is true suffering. I've been suffering my entire life. Okay? You suddenly decided you're suffering. No one did. So, suffering comes about because you decide you're suffering. No one else. Isn't it crazy? Same thing. You decide you're happy. No one else. Okay? And you decide you're happy until you decide you are unhappy. It's the same person. No one else. Think about that. You change your mind constantly. That's what people have been accusing me of. Master, you change your mind constantly. Because I suffer. Just like you. Okay? So it is the self who decides that he or she is suffering, no one else. So these arhats, or the Pratyeka Buddhas, they reach a level where they see that the self is non-existent. Therefore, no one is seeing he or she suffering anymore. That's why they put an end to suffering. There's no suffering anymore. No. Quý vị phải hiểu rằng cái người Bích Chi Phật hay là người tứ quả A-la-hán, người ta đạt tới cái cảnh giới rằng người ta thấy được cái ngã nó không còn nữa. Thành ra làm sao mà còn cái khổ nữa? Nếu không còn cái ngã, làm sao mà còn cái khổ nữa? Think about it. There's no one who's suffering anymore. That is why they put an end to suffering. That's the meaning behind it. It's not like they don't have pain anymore. Chẳng hạn như không có nghĩa là họ không có còn đau. Is that right? My mind? Okay? If you get slapped, it hurts. Right? Mình bị đánh, ai mà không đau? Anyone doesn't hurt doesn't feel doesn't hurt when you hit, when you slap on the face? Well, everyone hurts, right? Okay? What happens to us is we are hurt and we feel we're suffering.
The arhat, they maybe feel hurt, physical hurt, but they don't feel the suffering. That's the difference between us and the arhats. Cái khác biệt giữa chúng ta với người A-la-hán là như chỗ này thôi à. Là khi mà chúng ta bị tát tai á, chúng ta thấy khổ sở, thấy đau đớn, thấy khổ sở. Còn cái người A-la-hán khi người ta bị đánh, người ta bị tát tai, người ta không thấy khổ thế nào hết. They don't feel any suffering because they feel, they still feel pain, but they feel no suffering. Họ vẫn thấy đau, để họ không thấy khổ. See, for us, it's two. We feel the pain and we feel with suffering. We're unhappy because we've been hit, we've been slapped. Okay? The arhats, they feel the pain, they don't feel any suffering. That's the difference. Is it clear? It's the people who are not there have this misconception. Arhats have no more feelings. They have no more. They become stone and metal, inanimate objects. No, they are not. They're just like you and me. They just have feelings as well. They're just not bothered by those feelings anymore. Khác biệt. Cái người A-la-hán, những người ta không hiểu, người ta nghĩ là người A-la-hán Bích Chi Phật là giống như là thành đá, thành gỗ rồi, không còn cảm giác, không còn tri giác nữa. Họ còn chứ, họ giống như mình vậy thôi, vẫn còn cảm giác như thường. Khác biệt là họ không còn bị cái phiền não bởi những cái cảm giác đó. They are no longer afflicted by those feelings, by those emotions. Yes. So true though that they have the ability to stop, like if they have a pain, they can stop the pain. Yes. Câu hỏi là có phải là những người A-la-hán, những người thánh nhân A-la-hán Bích Chi Phật, họ có cái khả năng khi mà họ bị đau đó, họ có thể ngắt cái đau đó. Tôi nói đúng. Họ có cái khả năng có thể đoạn cái đau đó, cảm giác đau đó. They can sever that feeling of pain. Yes. Okay. Any other questions? That is the arhats who know, who have that skill. They can. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác nữa không? Okay. That's the side of emptiness. Đó là cái phần không. Emptiness here is a state of wisdom again. Incredible wisdom. Cái cảnh giới mà thấy được cái không là một cái cảnh giới cực kỳ có trí huệ. It's a wonderful state because we are free from suffering. Cái cảnh giới này có trí huệ, bởi nhờ trí huệ mới thoát được cái khổ. It's the only way to end suffering is by opening our wisdom. Chỉ cách duy nhất mà thoát được cái khổ là mở được cái trí huệ thôi. Okay. On the opposite side of emptiness is something called existence. Thì ngược lại, cái mà đối cực của cái không đó, là cái hữu. In the side of existence, everything is so true. Bên hữu tất cả đều là có thật. On the side of existence, we believe that everything is for real. That feeling of love we experience is for real. That everything our sensory organs capture is for real. That's called existence. Okay. Cái hữu là có nghĩa là tất cả những cái giác quan, cái gì mà giác quan chúng ta mà thâu thầm được á, chúng ta đều thấy nó là thật có hết. They see it's for real. Any questions about that? This mouse here is a solid thing that you can feel, you can touch. It's for real. Okay? Chúng ta đụng được cầm một cái vật này, một cái đồ vật chất là thực sự nó có. Okay? Any questions about that?
What's the difference? Why is there such a thing as emptiness and existence? Làm sao có cái chuyện không mà có chuyện hữu? Why is it possible? Yes? Why? Why are there such opposites, extremes? Tại sao có hai cái cực đoan như vậy được? Of course, the car you drive has to be real. Otherwise, if it's not real, then how come you have an accident and you could lose a limb if you get into an accident? Thế nhưng nó không có, xong cái chiếc xe mình lái xe mà đụng tông xe một cái thì cái chân nó vẹo. Làm sao nói cái đó chân nó không vẹo được. Any questions about this? How could you possibly deny that those things are not for real? The things we have right now, the physical things, the flesh, the water, that cup of tea you're drinking, how can you say it's not for real? It's right there. That's what your sensory organs are telling you. It exists. Okay? So that's called existence. So far, so good? Yes. Still wasn't totally clear whether it's accurate to say that the stream enterer has seen emptiness or seen the unconditioned. Is it accurate that a stream enterer has had some experience of emptiness or of the unconditioned? I don't understand the question. Has a stream enterer experienced emptiness? To be at the level of stream enterer, you have to experience emptiness. What's extreme measure? A stream enterer, the first stage arhat translates as stream enterer. I guess you don't use it. Oh, stream enterer. Sorry, yeah. I don't No, know they the haven't. Sanskrit word. They haven't. They're very far from it. They're far from seeing emptiness? Yes. Okay. Cái câu hỏi là cái người sơ quả A-la-hán á, có thấy được cái không chưa? Tôi nói còn xa lắm, còn lâu lắm, chưa thấy nổi đâu. Any other questions? See, for us ordinary people, we take everything to be real. That's we on the side of existence. Những người phàm phu chúng ta là chấp vào cái hữu. Chúng ta thấy những cái gì chúng ta đó coi đó là thật. We grasp the things and we consider them to be real. Chúng ta chấp tất cả những gì chúng ta thấy được. Cái đó gọi là chúng ta thuộc vào cái hữu. It doesn't take a lot of efforts for us to believe in existence. Chúng ta không cần phải suy nghĩ là tin vào cái hữu rồi. Okay? That's our world. Our physical world is existence. Okay? Yes, it's so real to us. It's because we see it's real only this short time span. You don't see, if we expand the time of interval, then whatever we see eventually will disintegrate. That's the notion of conditional arising. Okay, meaning that it's there temporarily because of conditions. When conditions dissipate, disintegrate, then it too will disappear. It's called production and extinction. Is that clear? And that's a connection between emptiness and existence. Cái sự khác biệt giữa hữu với không chừng đó thôi là chỉ là duyên khởi. Có nghĩa là chúng ta nếu mà nhìn cho một cái thời gian ngắn thì thấy nó là có thật sự, nó thật sự có là hữu. Nhưng đến nếu quý vị nhìn lâu hơn, thời gian lâu dài hơn, tất cả mọi vật nó trở về cát bụi. Thì đó gọi là không. Hữu với không nó liên tục với nhau qua cái thời gian. Okay? There is a connection between emptiness and existence through a timeline. Yeah. The longer you look at it, everything returns to emptiness. You see the connection of
production and extinction. Nên quý vị nhìn cho kỹ, tại chúng ta sống cùng cuộc mạng, sống chúng ta nó hơi ngắn ngủi, ta không thấy được. Còn cái người mà sống lâu dài, ta thấy được là tất cả đều duyên khởi, có nghĩa là mà cái gì nó sinh ra thì nó phải diệt, nó phải chết. Cái gì nó có tồn tại, ngày nào đó nó sẽ biến về cái hư không, nó biến thành cát bụi này. Okay, and so our attachment is only because we don't see it. You don't have the whole picture yet. Là cái người phàm phu, tại vì chưa thấy hết tất cả cái sự kiện nó từ đầu chí cuối, thành chúng ta thấy một khúc thôi, thành chúng ta chấp vào nó là thật sự. So we ordinary people look at a short time span, therefore we take everything to be real, including that nice and pleasant feeling we experience. We attach to it. We consider it to be real, and that's part of our existence. Furthermore, because of our attachment, we refuse to let go of that pleasant feeling. Okay? Right there, the pleasant feeling we experience is actually the proof that everything is transitory. It doesn't last. Quý vị nhớ lại cái cảm giác mà sung sướng, thoải mái chúng ta có đó, nó chỉ tạm thời thôi, nó không có lâu dài được. Cái đó là bằng chứng cho quý vị thấy là tất cả mọi chuyện mà chúng ta mà cái giác quan chúng ta cho thấy đó, nó chỉ tạm thời thôi. There's a beginning and there's an end. There's production, there's extinction. Nó có cái khởi và có cái diệt. Nó có cái khởi và có cái tử. Có sinh, có tử. Có cái sanh, có cái diệt. Any questions about that? Okay, no questions. I move on. 135. Subtlety number 6. The Buddha says about how do we teach us about how to subdue our mad mind. But actually, in answering subduing, how to subdue, in his teaching us how to subdue our mad mind, he's actually teaching us how we can dwell. Khi mà Đức Phật giảng cái phần này, Đức Phật giảng là làm sao mà bày chúng ta cái phương pháp để mà điều phục lại cái tâm chúng ta, cái tâm điên cuồng chúng ta. Thì khi mà nếu mà biết điều phục cái tâm điên cuồng này, tức là biết trụ, biết ở đâu. If you're able to subdue your mad mind, then you will be able to peacefully dwell anywhere. Nếu quý vị có thể được điều phục cái tâm của quý vị, thì quý vị bất cứ chỗ nào quý vị cũng được an lành. You'll be peaceful, you'll be safe anywhere. Okay? If you look at yourself as not saving any living beings as you save them, nếu quý vị đang cứu độ chúng sanh, mà cái tâm quý vị không nghĩ mình đang cứu chúng sanh nào, that is precisely you're dwelling in the undwellable. Là quý vị là thực sự lúc đó là quý vị đang vào cảnh giới là đang trụ vào cái chỗ mà không có thể trụ được. Okay? Try to understand that. I don't understand it myself, so maybe someday I will understand it too. Cái này thầy cũng không hiểu được cái phần này, nó hơi sâu xa quá, thầy cũng chưa hiểu nữa. Hy vọng ngày đó sẽ, cũng như cái vị thầy sẽ hiểu được. Don't try to understand this. Just hopefully someday we will understand it.
And there is a Maitreya Bodhisattva verse that says, dwell the mind deeply in the benefits. Có mấy cái câu mà Ngài Bồ Tát nói rằng là lợi ích thâm tâm trụ. Okay? Meaning that you simply anchor your mind on benefiting others. Nói cách khác, Ngài Di Lặc Bồ Tát dạy chúng ta cái pháp rất giản dị là cái tâm chúng ta luôn luôn muốn làm lợi ích cho chúng sanh. Okay? The first chance we have to benefit others, let's just do it. Don't even think about it. Cái tâm là cái tâm này là tâm giúp đỡ người ta mà không cần suy nghĩ. Okay? It is so, this mind is so deeply anchored at helping others that it doesn't even think, doesn't even analyze, doesn't even considers helping others. Cái tâm này cái tâm mà nó chỉ cái chuyện mà giúp đỡ người khác, giúp đỡ chúng sanh là một cái chuyện tự nhiên, không cần phải suy nghĩ, không cần phải tính toán. Nó thâm sâu như vậy. That's how deep it is. Okay? We just help others when we're given a chance. Cái tâm này là tâm chỉ giúp người khác khi có cơ hội thôi. Okay, number 7. A lot of people, they love to investigate the Vajra Sutra because they are trying to uncover deep and profound principles and hoping they obtain insights they didn't have before. Rất nhiều người trong Phật giáo, giống như ngoài Phật giáo, họ nhìn tới cái kim cang này, kim rất là nổi tiếng, tại vì họ hy vọng họ có cái nhờ đọc cái kinh này, nghiên cứu kinh này, họ có những cái hiểu biết, họ có những cái cách nhìn mà trước giờ họ chưa có. Okay, and this is counter to the spirit of the Vajra Sutra. Cái đó nó bởi vì vậy là họ không thể nào hiểu được cái thâm ý của cái kinh Kim Cang này. This Vajra Sutra is actually helping point out to us that we have a habit to prefer to understand. We prefer to know versus rather than putting what we know into practice. Cái người phàm phu đó, người ta thích biết, người ta không thích làm. Okay? If you understand the Vajra Sutra, then you would do. It's just the opposite. And you would prefer to execute rather than to understand. Cái người mà hiểu kinh Kim Cang này là cái người thích thực hiện thay vì thích hiểu. Okay? I explained yesterday as I was finishing up on our meeting, our chant handbook review, and I was explaining to someone. I said, people who don't understand want to understand. Nói cho dạng cho người biết, nói một câu, thì nói một câu là cái người mà không có trí huệ đó là người muốn hiểu. The people actually is better that you don't understand, but you do. Thì cái tốt hơn á, quý vị mà muốn có trí huệ, okay, thì quý vị nên làm. By doing, by executing, that's when you unfold your wisdom. That's when you truly understand. Quý vị chỉ đừng có cần suy nghĩ, đừng cần hiểu, mà chỉ cần làm thôi, làm cho đúng, tự động sẽ hiểu. You do it right, you understand. And your understanding is a lot more profound, a lot deeper, a lot more penetrating. And you would understand with your conscious mind. Tại vì cái sự hiểu biết mà khi quý vị qua cái làm đó, nó sẽ cho quý vị cái chiều sâu mà cái sự hiểu biết mà quý vị dùng bây giờ đó, cái tri thức bây giờ quý vị đang tìm cầu đó, nó sâu xa hơn nhiều. Am I making sense to you? Or what I'm trying to tell you is that if you prize so much on understanding right now,
Okay? And you don't meditate, you don't recite the Buddha's name. Nếu quý vị chỉ chuộng cái hiểu bây giờ mà không chịu thiền, không chịu niệm Phật, okay, then your understanding is very shallow. Thì cái sự hiểu biết của quý vị nó rất là nông cạn. You must do both. You must be seeking that knowledge right now. At the same time, you must also be meditating or practicing, have some kind of cultivation, some kind of practice. That's when you are able to penetrate the depth of your understanding right now. Quý vị phải nhớ như vậy, không phải là quý vị không cần hiểu đâu, phải cần hiểu chứ. Để cái hiểu đó nó phải đi song song với một cái thực hiện bằng cách niệm Phật, bằng cách thiền. Thì nhờ như vậy, thì nhờ cái công phu thiền đó thì quý vị có thể thâm nhập vào cái sự hiểu biết mà quý vị đang có bây giờ. It's the practice, it's the cultivation that enables you to penetrate what you currently understand at greater depths. Thì nhờ cái công phu đó, công phu tu luyện đó, công phu niệm Phật đó, công phu thiền đó, thì quý vị mới có thể đi sâu vào cái hiểu biết đó. If you didn't meditate, you didn't recite the Buddha's name, didn't work on the mantras, and keep your precepts, then you never be able to penetrate the depth. Không làm như vậy thì không bao giờ thâm nhập được vào cái tri kiến của Như Lai hết. Any questions about this? So please don't get me wrong. It's important to try to acquire knowledge. It's important to read sutras. It's important to study sutras. Then you must accompany it with keeping precept, with cultivation. Và đừng hy vọng quý vị đừng hiểu lầm của thầy, lời nói của thầy. Thầy nói thì không nói là không cần học Phật giáo lý Phật pháp, không cần hiểu, không cần tới nghe giảng kinh. Mà cái đó chỉ là mới bước đầu thôi. Xong khi vị phải thiền, phải tu, phải giữ giới, phải niệm Phật, thì lúc đó cái mình có thể hiểu được, thực sự hiểu được cái chiều sâu. Okay? Yes. Wondering about like taking notes on Dharma lectures, or I remember I was reading one of Master Hua's books, and he was encouraging people to take notes and memorize just the basic teachings. Yes. But then sometimes you were telling me, not to take so many notes, and which I try not to, but sometimes I find it helpful to just write down a few things, and then I can look over it and say, oh, I remember that lecture had that, and then I can go back and listen to it again if I want to get back to it. So I find it's helpful to jot a few things, but, or basically what would you recommend for me? Or is it better to not take any notes because of my kind of habits of my philosophy background habits? Không hỏi là sao Ngài Tiến Hóa Ngài nói là nên biên xuống, nên chép xuống, nên ghi sổ, ghi những lời nói, những lời giảng. Tại sao lâu thầy là nói là không cần nghe giảng, không cần nghe hiểu nhiều quá, không cần nghe nọ, thì cái nào đúng, cái nào là sai? Well, it depends, I guess. I feel that after a good lunch, you don't have to take any notes. It's okay to sit there, relax and doze off. Okay. Thầy thì rất là uyển chuyển. Thầy hằng như sau một bữa ăn trưa mà ngon đó, ăn no nê mà sung sướng đó, thì thầy nghĩ là mình nên có quyền mình có thể, mình không cần ghi chép nhiều quá, mình có thể ngồi đó relax rồi mình ngủ gật, không sao hết. It's perfectly okay. And when you have something that is when time calls for, you should take notes because you don't want to miss all those important things. Có những trường hợp khác quý vị nên biên xuống để nhớ. Why is it important to write things down or to record things even? Tại sao mình phải biên xuống? Tại sao nhiều khi mình phải thâu nữa? Because repetition, writing it down actually makes it easier for you to remember. Okay? Có những phần lớn khi quý vị dùng cái sức mà biên xuống, lấy dùng cái cố ý mà biên xuống như vậy, thì cái hành động đó giúp quý vị nó dễ nhớ hơn một tí.
Okay. However, if you take notes excessively, it doesn't mean you remember either. You have a lot of notes to look up, and you don't know where to find them either. I used to take a lot of notes myself. I don't remember. Like a few months later, I would not remember what my notes are. Ask Christy. Nowadays, you can have an iPad and you do a search. It's much easier nowadays. Before, we used to take notes, and we cannot find the notes. You don't even remember. I would say within a few months, you don't remember anymore. Đối với cá nhân thầy, lúc trước cái thời của thầy thì không có máy móc gì hết, không có điện tử, thành ra biên xuống khoảng 2-3 tháng sau là quên ngay lập tức. Bây giờ thì mình có mấy cái program thì mình có thể tìm được lẹ hơn. Okay? So it's much easier nowadays to search and to organize our database. Okay? I still feel, my attitude is that I still feel that if taking notes is helpful to you, then you should take notes. Okay? There's nothing wrong with taking notes. Nếu như mà biên xuống giúp quý vị dễ nhớ hơn thì cứ biên xuống đi. If it helps you, by all means, do take notes. Okay? I personally, I'm telling you, my attitude is that I do not take notes because I'd rather know the concept. I'd rather know where to find it. I look it up when I need to. Okay? Because I'm eliminating my taking notes. My notes may not be accurate. Đối với thầy thích là chọn lựa là muốn biết cái chỗ nào để kiếm cái đề mục đó, cái đề tài đó, thay vì biên xuống. Okay. That's number one. Number two is that I have this bias that I prefer to know only when I need to know. Cái chuyện thứ nhì là thầy chỉ muốn biết vừa đủ thôi, lúc mà cần biết thôi. I don't want to burden myself with things I don't need to know. Cái gì mình không cần biết, không muốn biết. That's my personal bias. I don't want to know anything at all, unless it's important to me, unless I need it in my cultivation. Thầy chỉ muốn biết những cái gì mà nó có liên quan tới cái sự tu hành của thầy thôi. If the things that are not connected to my cultivation, I don't care to know, because the excess information is a burden. Okay. Tại vì nếu mà những cái mình biết mà không cần thiết cho cuộc đời mình, nó chỉ là nó rườm rà thôi, nó không cần thiết. I simplify. Okay? So the bottom line, I'm only telling you my personal preference. I'd rather not take notes. I'd rather sit there and enter samadhi and relax. Okay? So you have to try them both and see what works for you. The reason I give you the piece of advice is that along the lines that you're seeking knowledge more than you're seeking understanding. So the more notes you took, you have more notes, but you weren't pushing for the depth of those knowledge. That's why I was trying to point out to you. Okay? Thành ra thầy nói với ông này là tại vì ông này lúc để ý ông này là ông thích cái tri thức, ông muốn biết nhiều, ông nêu này nêu nọ thì cái đó nó chỉ rườm rà thôi. Thầy mới khuyên ông là không nên biên nhiều quá, tại biên nhiều quá nó chỉ rườm rà thôi. Mình nên trống cái tâm để mà thâu nhận cái giáo lý. Okay? By the way, your mind is a recorder. If you empty your mind as you listen to the lecture, it records. You still have it. Okay? And when the condition arises,
you will be able to access those information again. Your mind is a recorder already. It's much better recorded in your external notes. Hơn nữa quý vị biết không, cái tâm quý vị là một cái máy thâu. Thành ra khi mà quý vị ngồi đó, quý vị định tâm lại, lắng tâm lại mà nghe giảng, thì cái tâm quý vị nó đang thâu hết tất cả. Ok. Thì khi mà cái duyên nó tới, khi tâm quý vị nó lắng xuống, thì quý vị có thể dùng lại những cái lời quý vị đã nghe. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Your mind does not forget anything. Cái tâm quý vị ngồi đó nghe, mặc dầu quý vị không nhớ gì, nhưng đều cái trí quý vị không nhớ, nhưng đều cái ai lại giải thích quý vị nó nhớ. So your eighth consciousness records it, even though your sixth consciousness doesn't pay attention. Okay. Thành ra mặc dầu cái trí quý vị đang suy nghĩ, đang không chú ý, nhưng đều cái ai lại giải thích quý vị nó đang chú ý, nó đang thu thập. Okay. So the more concentrated you are, the higher the quality of the recording in your consciousness. Thành ra cái tâm quý vị mà càng chú ý chừng nào thì cái việc của quý vị đã thâu vào nó càng rõ ràng hơn chừng đấy. Okay? Okay, going back to slide 135. Okay. Here's a problem with understanding versus practice, over practice. Nếu những cái người mà chỉ muốn biết mà không muốn làm á, là cái vấn đề như vậy này. Wisdom is acquired by solving problems, not by understanding the principles. Cái trí huệ chân chính đó, nó chỉ thực hiện ra bằng cách quý vị giải quyết vấn đề, chứ không phải quý vị học cái triết lý, cái lý thuyết. Any questions about that? You cannot become wiser unless you confront it with problems. Nói cách khác là quý vị không thể nào mở được trí huệ trừ phi quý vị phải giải quyết vấn đề. Any questions about that? Cultivation unfolds your wisdom because you confront it with those problems. They're difficult to resolve. Cái tu hành á, nó khiến quý vị mở cái trí huệ, tại vì quý vị phải đối phó với những cái hoàn cảnh mà quý vị rất khó giải quyết. Case in point, we ask you to cross your legs. Longer and longer. Thì chẳng như chúng tôi yêu cầu quý vị nên ngồi xếp bằng càng ngày càng lâu. The act of you crossing your legs and sit longer will force you to face problems right there. Quý vị biết không? Khi mình ngồi mình xếp bằng đó mà càng ngày càng ngồi lâu đó, là quý vị thiệt sự càng ngày đang phải đối phó một cái vấn đề, your leg pains. Okay? You are facing a problem you need to resolve, your leg pains. Ngồi lâu đó thì cái chân nó đau, mà quý vị tiếp tục ngồi là quý vị đang tự động tìm cách để giải quyết những vấn đề của cái chân đau. So the fact you continue to cross your legs, even when they're hurting, actually you are confronting your leg pain problems and you are resolving it, either consciously or subconsciously. Quý vị biết không? Ngồi đó mà nhận cái đau đó là quý vị đang giải quyết cái vấn đề quý vị, hoặc là hiểu hoặc là không hiểu, nhưng cái vấn đề nó được giải quyết. Does it make sense to you? And this is why as you sit longer, the longer you sit, the more you cultivate, the wiser you become. Bởi vậy những cái người ngồi càng ngày càng lâu, tu càng ngày càng nhiều, thì tự động sẽ có trí huệ hơn những người khác. Any questions? Ai thắc mắc về chuyện này không?
You think it's just by chance you suddenly become wiser and healthier? Quý vị tưởng tượng bỗng nhiên tự nhiên cái vị bỗng nhiên trở thành khỏe hơn, trở thành có khôn ngoan hơn hả? It's crossing your legs that forces you as a foundation of that. Chính vì ngồi xếp bằng đó, nó thúc đẩy cái chuyện nó xảy ra. Okay? So stop complaining about the leg pains. It's not supposed to be easy. Okay? Nên quý vị đừng có than phiền. Tại sao thầy cứ bắt con làm chuyện khó không nè? Bắt chuyện đau không nè? Cái đau đó, cái khó đó mới khiến quý vị mở cái trí huệ ra. Okay? Any questions? And that's the difference between the proper Dharma and the improper Dharma. Cái chánh pháp là như vậy đấy. The proper Dharma is about showing you how to do it so that you understand more. Cái chánh pháp á là cái pháp mà nó chỉ quý vị cái cách mà làm để quý vị hiểu nhiều hơn. Okay? It's all these practices are designed to make you a wiser person, a better person, a healthier person. Tất cả cái pháp này khiến quý vị con người có trí huệ hơn, khỏe mạnh hơn, người tốt hơn. Okay? Any question? Okay, 136. Yes. On 135 on the bottom, don't believe me and don't continue to hide your head in the sand. You want me to comment on that? I thought I was hoping I could skip that without, because I'm offensive enough today. Huh? I'm sorry? You don't put your head under the sand until you understand. Come again? I didn't get it. Huh? It's in the last line. Yeah? In the sand? Okay. Thank you. Okay, I don't need to comment on this. Just change the in. I can live with that. I don't need to confront this problem. To me, to live is to resolve problems. Đối với thầy, sống là để giải quyết những vấn đề. We all came here to resolve our debts, to pay off our debts. Tất cả chúng ta đến cái cõi này là để trả cái nợ. You know that? You pay debts to your children, trả nợ cho con mình. Okay? I remember a couple where a young couple who got married, and it turns out that the husband benefited more from a marriage until she paid up, and that's they got divorced. Tôi biết có cái cặp vợ chồng trẻ đó, họ cưới nhau, thiệt ra cái người vợ là phải trả nợ cho người chồng. Thì khi mà trả nợ xong rồi, ông chồng ly dị với vợ. Okay, after she paid up, he divorced her. He moved on. That's the way it is. Okay, so we go through life because we're here to resolve our debts. And that's why we should
not be afraid of difficulties. We should not avoid challenges and difficulties. And đối với thầy nghĩ chúng ta không cần phải sợ cái khó khăn, chúng ta cũng cần phải tránh những cái trở ngại. Because the more difficulties we confront, the more obstructions we endure, the quicker we resolve our debts. Tại vì nếu quý vị mà càng gặp khó khăn càng nhiều, càng gặp cái cản trở càng nhiều, thì quý vị trả nợ sớm hơn thôi. And you move on to the next debt. Mà trả nợ tiếp. You're not afraid, không sợ gì hết. Mình cứ trả nợ tiếp, we keep on paying off our debts. And that's how you become wiser. Đó mình, the one debt you paid off, that's when your head becomes lighter. Một cái nợ mình trả rồi, cái ý mình nó sáng, cái óc mình nó sáng hơn tí. Okay? People of the world are afraid of problems and difficulties. We should not be afraid of problems and difficulties. Cái người mà tu không có sợ, không có cần sợ khó khăn, không có cần sợ cái trở ngại. Okay? Any questions about it? See, that's the difference with the people of the world. They rather not confront problems. They rather it to be smooth sailing. Okay? All right, 136. 136. The one thing that you ought to be aware of as you learn more about Buddhism is that there are two consciousnesses that are really troublemakers, the sixth and the seventh consciousness. Trong cái tri thức chúng ta có hai cái là thức, lục thức và thất thức, là hai cái thức này nó tạo rất nhiều vấn đề. And therefore, cultivation is learning to recognize these troublemakers and keep them in check. Cái người tu hành càng ngày càng tu càng cao thì càng hiểu cái phương pháp để đối trị với hai cái thức này, thức thứ 6 và thức thứ 7. Okay? And this is what the sutra refers to subdue the mind. Là trong cái kinh mà nói về cái chế ngự cái tâm, là nói về chế ngự hai cái thức này. This is about subduing the sixth and seventh consciousnesses. Okay? And if you subdue the consciousness, that's called the proper wisdom. Mà nếu quý vị mà có thể điều phục được hai cái thức này đó, thì quý vị gọi là có cái chánh trí. Okay? Any questions? Yes. Cái thức thứ 7 nó khó chế phục hơn là thức thứ 6. There's no such distinction. They're both equally dangerous. And that's true. The seventh consciousness is one of the most dangerous, one of the most powerful enemies you have from within. Sự thật á, là cái thức thứ 7 mình, cái ngã của mình á, là cái thức 7 là cái mà nó khó đối trị nhất. Đó là sự thật. Đúng vậy. Tại cái ngã này nó rất có thế lực, nó rất là nguy hiểm, nó rất là nhạy. Okay? It is your worst enemy. Cái người tử thù mà lớn nhất của chúng ta là cái thức thứ 7. It's your seventh consciousness. It's the most dangerous enemy you have. Yes? Yeah. Master, I once remember you said something about the sixth and seventh consciousness, like, fight each other. Is that anything you can comment on? No. The seventh consciousness is pulling the strings.
And it's very adept at pulling strings. Cái để thất thức này, cái thức mà nó chuyên môn nó giật dây. Case in point, chứng minh cho quý vị thấy nè. Okay? What happened to the children? All of a sudden, I see no children. Chứng minh cho quý vị thấy. Okay? The people who are most egocentric are also the most manipulative. Quý vị để ý chứ coi, cái người mà cái bản ngã mà nó có nặng nhất á, cũng là những cái người mà rất là what's manipulative in Vietnamese? Người giật dây khéo nhất. Think about that. Okay? It goes with the territory. The more selfish you become, the more manipulative you become. Cái người mà càng ích kỷ chừng nào là càng biết giật dây khéo chừng đấy. Isn't that right, Carol? Agree or disagree? The ego pulls strings to serve itself. Okay? Yes. That you're, like a strong ego will be sort of pulling my own strings. Like if I have a really strong ego, I'm pulling my own strings, and then I use those same patterns on other people to manipulate other people externally as well. Có câu hỏi là nếu như cái người mà có bản ngã lớn phải cái người mà chuyên môn tự giật dây lớn rồi mới giật dây người khác. What do you think? What do you think, Amy? You pull your own strings before you pull other strings? Probably. Why are you always so safe? Yes, Vicky, what do you think? Question is, are you pulling your strings before you pull other people's strings? I think so. You just aren't aware that you're doing it. You aren't aware? That you're pulling your own strings before you pull someone else's. Xian Kai, what do you think? You pull your own strings before you pull other people's strings? You don't think so? You don't know? You don't want to know? Okay. Kim Ding, what do you think? Make sure you take the notes properly. Don't miss one word here. Do we pull our strings first before we pull other people's strings? What do you think? Ours first. Why? Why is that? Why do you believe so? Is that what you do? Yeah? Without any hesitation? The reason that you can pull all the people's strings is because they believe you. They don't believe you, how can you pull their strings? Right? Quý vị phải nghĩ lại cho coi, nghĩ lại cho kỹ với coi. Cô Hiền Khai, cô giật dây người khác là tài là người ta tin cô. Đúng không? Right? You need to be so credible that other people will believe you before you can pull their strings. Mình phải có, người ta tin tưởng mình mới giật dây người ta được. Right? Agree? So far so good? Okay? In order for you to be credible, you have to believe it yourself. Mà quý vị muốn thiệt sự mà có uy tín, quý vị phải tự tin mình nói. If you don't believe it yourself, they can sense you really don't believe it. You're only saying it. Nếu quý vị thực sự không tin như vậy á, thì người ta sẽ biết, con người sẽ biết là quý vị thực sự không tin như vậy. Especially children. Your children who sense it right away. That you may say it, but you don't believe it yourself. Have you ever experienced that when you deal with children? Huh? All the time, right? All the time. That's how children are. They're so sensitive.
that if you do not believe it and you tell them something else, they don't buy into it. They ignore you. They fight you constantly. Am I correct? Is that your experience? That's my experience. I know. I have a lot of children myself. Right? That's why you need to dilute yourself first. Bởi vậy, cái đề thất thức đó, nó phải tự gạt nó trước. Nó phải tin nó mới gạt người khác được. It has to dilute itself before it can delude others. He has to pull his own strings before it can pull others. Nó phải giật dây mình trước khi nó có thể giật dây người khác. So, this is a secret about the seventh consciousness. It dilutes itself constantly. That's why the people who are so proud in manipulating others don't realize they're only deluding themselves. Isn't that fascinating? Thành quý vị biết không? Cái người mà chuyên môn tự hào rằng mình đã gạt người ta được, mình có thể bịp người ta được á, không biết rằng họ bịp họ tự bịp họ thôi. Họ không bịp ai hết. They don't realize that they are only deluding themselves to the point where all the people catch on to their tricks, and yet they even delude themselves that they did not. That's the bottom line. Nên cái người mà chuyên môn đi gạt người ta là cuối cùng là người ta gạt một lần còn được, gạt 2 lần còn được, gạt 10 lần còn được, gạt 100 lần sao được, đúng không? Remember, you can fool them every now and then. You can fool them all the time. And once people realize they fool you once, they don't believe you anymore. What happens to the person who tried to fool you? They're still deluding themselves first. They don't even realize it. And they continue to delude themselves. We are expecting people, Randy, at 2. Yeah. Thành quý vị biết không? Cái người mình gạt người ta được một lần, người ta còn được, gạt 10 lần còn được, gạt 100 lần sao được. Đó. Cuối cùng người ta biết rồi thì cái người mà đang gạt người ta từ lừa dối mình nghĩ là người ta vẫn bị gạt như thường. Trong lúc người ta đã biết không còn bị gạt nữa. Mà người kia tự nói là mình tự lừa gạt mình. Thành ra cuối cùng mình chỉ tự lừa gạt mình thôi. Ultimately, you fool yourself. Okay, if you fidget right now, then you belong to the manipulative people. Cái người mà đang nhúc nhích bây giờ là cái người đang chuyên môn đi lừa gạt người ta. Randy, oh, he's still moving. Okay, no, never mind. Somebody came and tried trapping to help us move the ladies. See, I tried to manipulate him to help save my energy. Do you buy that? Quý vị đồng ý như vậy không? This is what I observe about manipulative people. Những cái người mà chuyên môn giật dây người ta, tôi để ý như vậy. They're the last one who realize that people no longer fooled by them. Họ là những cái người mà không biết rằng người ta không bị mình gạt nữa, mà họ vẫn tự gạt mình. And they still continue to delude themselves. They can manipulate others. That's why the seventh consciousness, when you indulge in it, is extremely dangerous. You hurt yourself. Thành ra cái để thất thức là cái thức rất nguy hiểm. Bởi vì mà cứ để cho nó làm dụng nó để chỉ tự hại mình thôi. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay? So there's an old saying that says, if you want to detach a belt, then it can only be done by the person who attached it. Cái câu nói, cái người mà muốn gỡ cái chuông phải nên để cái người mà cột cái chuông mà gỡ. What is it referring to? Quý vị nghĩ cái đang nói về cái gì? Oh, come in, please. Welcome. Hi. Hey, have a seat. Okay. What does it mean? What does it mean here? What is it referring to? Detaching the bell.
can be better done by the person who attached it. Cái người mà muốn gửi chuông á, thì người tốt nhất mà gửi chuông là cái người đã cột cái chuông. What is it referring to? It refers to if you want to combat your ego, then you have to let your ego combat it. Quý vị muốn chặt cái bản ngã của mình thì nên dùng cái bản ngã mình mới chặt nó được thôi. What does it mean? Even though your ego is very difficult to deal with, you still need to rely on your ego to get rid of it. Thì cái mặc dù cái bản ngã chúng ta nó rất khó đối phó, đối trị, nhưng đều phải dùng cái bản ngã chúng ta mới đối trị nó được thôi. No one else can conquer it except itself, because it knows how to conquer it. It recognizes it. Thành ra cái bản ngã chúng ta là cái mà thấy được những cái uẩn khúc và những cái lắt léo của cái bản ngã, thành nó mới nhận nó được thôi, mới tự nhận nó được thôi. There's no need to reject it. There's no need to reject your ego. Không cần phải xả cái ngã. Just don't indulge it. Đừng có nên nuông chiều cái bản ngã mình thôi. That's all you have to do. Okay? The thing about controlling your ego is to refrain from indulging into it. Cái bản ngã mà quý vị muốn chế ngự nó, cách mà hữu hiệu nhất là không cần phải thả bỏ nó, không cần phải deny nó, không cần phải nói là nó là người không ấy, mà mình chỉ cần nhận nó và không chiều nó thôi. So that's why cultivation is the cultivators are the people who refrain from indulging themselves. Cái người mà hiểu tu, hiểu pháp, có trí huệ, người ta không tự chiều đấy. Okay? Any questions about that? Có ai thắc mắc gì không? Okay. There's a Chan dictum that says, you investigate in order to cut off the mind, the will, and consciousness. Bên cái thiền tông đó có một cái phương pháp tên là gọi là tham thoại đầu. So this refers to the Hoa Tổ. There's a form of meditation practice where they meditate. Họ thiền để làm cái gì? They meditate in order to put a stop to the thinking mind. Họ thiền để họ ngừng cái tâm suy nghĩ lại. You buy into that concept. It's very important, okay, to realize that in order for you to have control over your life, you need to find a way to stop your mad mind from thinking. Quý vị biết không? Nếu quý vị thực sự mà muốn biết, muốn có cái tự chủ của cuộc đời của quý vị phải biết tìm cái cách để ngừng suy nghĩ. You have to stop thinking. You have to have the mechanism. You have to have a means to stop thinking. Phải cần biết cách suy nghĩ. Tìm cách để mà ngừng suy nghĩ. Okay, that is meant by the chant. It says, you cut off the mind, meaning you stop thinking. Okay, mình bớt suy nghĩ. The will is that you minimize your desires. Cái ý có nghĩa là ý muốn đó. Ý là về cái ý muốn. The will is to will the desire to want things. Cái ý là cái mình tham muốn. Okay, and then consciousness is a much finer level. Và cái thức là một cái hoạt động, cái mental activity nó thầm kín hơn. So the consciousness is a level
of operating of our mind at a much deep level, okay, much deeper level. Cái thức là cái sự hoạt động của cái tâm chúng ta đối với cái chiều rất là sâu. It takes a lot. It's not for lay people, for regular people to be able to handle it. Cái người mà trình độ mà như người phàm phu đó chưa biết cách đối phó với cái thức của mình. You need to get to the fourth stage arhat. Quý vị tới cái trình độ tứ quả A La Hán trở lên. That's when you learn to be able to handle your consciousness. Thành ra quý vị phải tới cái trình độ tới tứ quả A La Hán phải trở lên nữa thì mới có đủ cái nhảy, có đủ cái lè, cái óc quý vị đó nó lè đến độ quý vị có thể đối phó với cái thức quý vị được. Your mind becomes so much more nimble, so much more sensitive that you're able to contend and control your consciousness. Okay? So Buddhism, the way the Buddha describes it, if you go through the Buddhist practices, it actually is a refining process of the mental processes that enables you to see how it functions. Okay? Thành cái Phật Pháp á, là một cái tôn giáo không phải là về lý thuyết đâu. Phật Pháp là có một cái cách để quý vị thấy được khi mà qua cái con đường tu hành đó, quý vị sẽ thấy được làm sao cái tâm mình đó, càng ngày nó càng vi tế, càng thấy được cái vi tế của cái hoạt động của cái tâm của chúng ta. Phải nhận ra cách hoạt động vi tế của nó thì quý vị mới có thể kiểm soát nó được, mới có thể có được tự chủ. Because what happens is that if, just like we talked about manipulative people, cũng giống như là mình nói cái người chưa mua giật dây người khác đó, okay? They manipulate us because we don't see them manipulate us. Cái người giật dây mình được tại mình không thấy họ giật dây mình. You agree with that, huh, Amy? They can only manipulate you because you don't see them manipulating you. Họ chỉ giật dây mình được khi mình không thấy họ giật dây mình được thôi. When you realize that they're manipulating us, they're no longer effective. Khi họ mình thấy được người ta giật dây mình, người ta không thể nào còn hữu hiệu được nữa. Agree with that? Same thing here. If you want to have control over your mind, about on your thinking processes, you need to see the functioning, how quickly, how subtle, how refined the mental process is. That's when you begin to learn how to navigate these mental processes. Cái tâm mình cũng vậy. Quý vị càng ngày càng tu thì càng ngày cái tâm nó càng nhạy, càng ngày càng lẹ, càng bén. Okay? For example, the more samadhi, the more concentration power you have, the quicker, isn't that right, you can see people's faults. Chẳng hạn như quý vị càng có định lực càng cao thì quý vị càng thấy rõ ràng cái lỗi, cái sự sơ khuyết người ta càng lẹ hơn, đúng không? The people who pride themselves on being able to see people's weaknesses and pick out problems, analyze problems quickly because their mind is so sharp. They can penetrate the problem very quickly. Okay. Có những người mà rất thông minh, ta nhìn vào vấn đề, ta chẻ nó ra ngay lập tức. Okay. They analyze, they divide so effectively, so quickly. Okay. Because the mind is so sharp. That's the function of the penetrating power. Cái tâm mà có thể như cái người thế gian, người mà trí thức ấy, ta nhìn vào vấn đề, người ta phân tích một cách rất rõ ràng, tại vì họ có cái khả năng để họ đi sâu vào, họ đâm sâu vào cái vấn đề. It's the intellectual's ability to analyze problems, okay, and come up with a solution rests on the fact they're able to penetrate the problem very quickly, very deeply. Okay, that's a mental process that is equivalent to, in our world, as samadhi power. Cái đó đối với Phật giáo gọi là cái định lực, là cái sức có thể đâm vào. Samadhi power has the ability to penetrate through obstructions. We agree on that. Cái gì thấy không? Cái định lực là cái sức mà có thể đi xuyên vào cái sự cản trở. Yes, I have a lot of questions here. So is somebody able help
your seven consciousness, or it helps the seven consciousness to get more power? Both. And it works both ways. Okay. Thành ra câu hỏi là khi mà mình có định lực, mình còn có cái sức mạnh tinh thần mình đó, thì như vậy nó giúp cho cái thằng ngã mình nó mạnh hơn, hoặc là giúp mình điều khiển nó. Thì tôi nói cả hai luôn. Okay. Because the more samadhi power you have, okay, the more the clearer you see how your mind works. Tại vì quý vị cái định lực quý vị càng ngày càng mạnh, thì quý vị càng thấy cái tâm quý vị càng ngày nó càng bé. Thành quý vị càng thấy rõ ràng cái tâm nó lè chừng nào. You can see how quickly your mind moves. Give you an example. Okay? Give you an example. Some people are startled, right? You're startled. Okay. The people with samadhi power see your mind being startled, and you don't see your mind being startled. That's the difference. That's how fast the people with samadhi power are. Okay? The more samadhi power you have, the quicker your mind becomes. Cái người mà định lực càng ngày càng cao, cái trí nó càng lẹ. Nó lẹ dễ sợ. That's how quickly your ego functions. Cái ngã mình nó cũng lẹ như vậy luôn nữa. Thành càng ngày mình càng lẹ, mình càng thấy cái ngã mình nó hoạt động được. Because the quicker you become, then the quicker you can see how your ego functions, how manipulative you are. That's how you can catch yourself not being manipulated by your ego. Thành ra cái việc càng ngày càng lẹ, cái tâm cái càng ngày càng lẹ, thì càng thấy càng ngã mình nó càng lẹ chừng nào đó thì mới đề phòng nó được. Until your mind becomes quicker, become more refined, you cannot see how the ego, how quick your ego is. Thành nếu như quý vị cái định lực quý vị chưa đủ, thành quý vị không thấy được cái ngã mình nó lẹ chừng nào, mình thấy nó không kịp. You cannot see it quickly enough. Okay? I give you an example of making some noises here. For most people, you'll be startled. Maybe not physically, but internally. Okay? The mind is so sharp that you can catch yourself before you get startled. That's why you don't get startled anymore. That's my proof. Cái người mà có định lực cao, khi mà tâm bắt đầu nó nhúc nhích, trước khi nó bị sợ đó, nó nhúc nhích một cái, người câm nó lẹ rồi, nó chặn lại, không được sợ. You see that? You're afraid because you didn't catch yourself quickly enough. Cái người mà đang sợ tại vì chụp cái tâm mình sợ chưa kịp. Nó sợ rồi thì trễ rồi. Mình thấy nó nhúc nhích, nó sắp sợ rồi mà nó không được sợ. Cái tâm nó lẹ như vậy đó. Is this nonsense to you, Hadon? You talk. I remember going to lunch and Don says, you know, my martial artist, he can hit, he can punch, and he whistles. He says, that's incredible. I laughed internally. I said, that's not fast. This is too slow. Your mind is so much quicker, Don, that you do not allow yourself to have emotions. You don't allow yourself to be startled. Okay? That's samadhi power. That's true speed. That's true power. That's fast. It's that fast. Thành ra lúc mà thầy đi với bạn thầy đi ăn trưa thì ông bạn thầy ông kể, ông nói có người kia ông võ sư ông giỏi sợ, ông cầm tay ông đấm một cái, ông đấm cái tay như vậy là gió, nghe tiếng gió lẹ như vậy, đấm lẹ như đồ như vậy đó. Thầy cũng không dám cười trong thầm trong bụng đó, cái đó lẹ gì, còn chậm quá. Cái đó nó còn quá chậm đối với cái tâm cái người mà có thể chặn mình lại được, không cho mình sợ. Dễ sợ không? Okay. Đó là định lực. That is samadhi power. Yes. Yes, Thomas. So I was wondering, it sounds like there's two aspects. I mean, normally when we talk about samadhi power, we're stopping the discriminating mind and the ability to sort of cut off thought. Yes. But then is it accurate then to say that the
better we get at stopping, we also improve our ability to discriminate quickly when Yes. we need to. Yes. We become so much sharper that when their mind moves, we know it too. Okay, that's how sharp you are. Yes. So the summoning level also can help or not help you. Right? So where the wisdom comes in, hopefully. Good question. But then what is the relationship of the wisdom versus the level of mind? That's a very good question. Câu hỏi rất là hay. Hỏi là bây giờ tâm mình nó lẹ, mình biết tâm mình nó lẹ rồi. Ok? Mình có định được thành tâm mình nó lẹ dễ sợ, nó sắc dễ sợ. Thì cái trí huệ chỗ nào? Tại sao người trí huệ, có người không có trí huệ? You see? Like the martial artist, this is very fast. They can go very fast. So what's the difference between the martial artist that has wisdom and one who doesn't have wisdom? Cái người có trí huệ là sao? Ai cũng lẹ như nhau. You see, this is physical speed. Anyone can have. But the wise person uses speed judiciously. Cái người có trí huệ biết dùng cái sức của mình, dùng cái lẹ của mình. Agree? The bottom line is that the people who have wisdom will not do harm, will not do evil. That's a fundamental difference. Cái sự khác biệt giữa cái người có trí huệ với người không có trí huệ là cái người có trí huệ không bao giờ làm chuyện ác. The skill, the speed, the strength you acquire is never to do harm. It's never to do evil. That's the people of the wisdom side. Cái phía mà có trí huệ, người ta bây giờ ta cũng chặn lại, người ta không cho phép ta dùng cái sức người ta, dùng cái hiểu biết người ta để hại người khác, để làm chuyện ác. Cái đó là cái bên của trí huệ đó. If you like that, you have wisdom. Hang on. I just described to you the prerequisite to have wisdom. Tôi đang nói, thầy mới nói cái gì á, cái người muốn mở trí huệ đó, có một cái điều kiện, cái người muốn có trí huệ đó, là không được làm ác. I just told you the requirement. If you truly want to have wisdom, and Kim Diem, please make sure you try this properly, not the other way around, okay? Because I've been in big trouble. Người có trí huệ đó, ok, không từ chặn mình lại, không cho mình làm chuyện ác. Wise people, if they call themselves wise, or they wish to acquire wisdom, will never do evil. They will stop themselves, no matter what. They will not do evil. Then your wisdom will unfold. Thì lúc đó cái trí huệ nó mới mở ra. If you have the strength, you have the speed of mind, you have the mental capacity, and yet you only allow yourself once to do evil, your wisdom, you will lose your wisdom. Như vì có cái sức, có cái thấy được cái sức lực của mình, thấy được cái lè của cái trí mình, ok? Mà từ cho phép mình một lần thôi đó làm chuyện ác là quý vị sẽ mất trí huệ. You will lose your wisdom. And this, yes. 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 Same thing. You can hurt with words. Actually, it's more harmful with words, especially when you have children. Your words hurt a lot more than your physical act. The hurting from the words will leave permanent scars in our children. Okay? And it turns out when you treat your children like that, when they become older, they become adults, that's how they treat others. They will hurt others with their words. So
The people you witness and say you don't do evil, they only talk mean and they only talk tough. Actually, they are the one who were abused. Most likely. Okay? You see, I was involved in an organization called Parents Anonymous before I became a monk. And Parents Anonymous, which is an organization that is countrywide, that deals with child abuse. And what we define by child abuse is mental abuse. It's not physical, it's mental abuse. And we found out it's the mental abuse that are a lot more damaging than physical abuse. The physical abuse, they'll forget. They will recover, the body recover. But the mind never recovers. If you hurt children to the point where you destroy their dignity, you destroy their self-confidence, they may never recover from it. So I don't feel that the people who verbally abuse others are not harmless. I think they're very harmful. You have to be careful about that. Okay? Câu hỏi là nếu như mình không có cái hành động nhưng đều mình dùng những cái lời hung dữ để mà đối phó người khác thì cái đó phải là evil, cái đó phải là ác không? Thầy nghĩ đó là rất ác, rất là ác. Tại vì cái lời nói nó còn tai hại hơn là cái hành động nhiều. Okay. Nhất là những cái người gia đình mà có con cái phải cẩn thận cái chuyện đó. Mình đối xử với con cái mình phải cẩn thận. Cái lời nói mình nó rất có những cái tai hại nguy hiểm, tai hại rất là lớn lao nếu không có cẩn thận. Tại vì mình đánh nó còn vết thương nó liền lại. Còn cái vết thương của tinh thần, vết thương của cái tâm thần đó, nhiều khi nó không thể nào nó liền được, hàn gắn được. Okay? Any other questions? Okay. So, in the Buddhist practice, since we realize that the objective is to stop the mad mind, stop thinking so much. The things that people of the world value so much about your thinking ability, the analytical ability, the people in Buddhism, the chant Buddhism, the cultivation in Buddhism, we try to limit that. Okay. And bên cái người thế gian thì người ta chuộng cái suy nghĩ, chuộng cái cách suy nghĩ, cái phân tích, óc phân tích. Còn bên Phật giáo thì không chuộng cái đó. Coi cái đó là cái sự sơ khuyết. We look at the thinking mind as ineffective. Cái tâm mà suy nghĩ đó, cái tâm chậm. Because the thinking mind is linear. Cái tâm suy nghĩ là cái tâm nó đi từng bước. Wisdom in Buddhism is from A to Z all at once. Cái trí huệ bên Phật giáo là từ bắt đầu chữ A tới chữ Z cùng một lúc luôn. It's multidimensional. It's never linear. Cái trí huệ của mình đó, the wisdom you are capable of is multidimensional. It's not linear. See, we go to school to learn to use reasoning, to use deduction. We go from A to B to C, D, F, and so on. Okay, that's linear model. The Buddhist model is multidimensional and sudden. Two aspects. It's free from space and free from time. Instantaneous. Space as well as time. You know you have the entire picture right away from A to Z. Right away. And you pick and choose. So you are a lot faster. The Buddhist wisdom, the Buddhists, the wise, the sages are so much faster than we are. Yes. Now, let me translate into Vietnamese. That's important. Cái nền giáo dục của con người mình, văn minh của chúng ta là đi từng bước, từ A tới B tới C, D này đó. Okay. Phải suy luận từng bước. Okay. Mình thuyết phục nhau với từng bước như vậy. Cái trí huệ bên Phật giáo, khi quý vị thực sự có trí huệ, thấy hết tất cả ngay một lúc, cùng một lúc, từ A tới Z luôn, ngay lúc đó luôn. Thấy hết tất cả, không cần suy nghĩ. And that's because we free ourselves from that linear thinking mode. That's how you arrive at the instantaneous
view. Nếu mình muốn tới cái cảnh giới mà mình có thể thấy hết tất cả ngay lập tức á, Carol, lúc đó mình phải xả cái chấp vào, mình suy nghĩ từng bước như vậy, mình mới tới đó được. Bởi vậy bên Phật giáo mới nói khuyên là không cần suy nghĩ nhiều vì vậy. Tại suy nghĩ nó chậm lại. Didn't stop yourself, did you? You start over again. You're not paying attention. See? Your mind is too slow. Okay? There's no excuse for old age. Okay? Mình thành ra chẳng hạn khi mà mình ngồi mình suy nghĩ đó, mình ngồi suy nghĩ như vậy, mình đang chậm như sao? Mình đang ngồi suy nghĩ, phải tới B, B có nghĩa là mình sẽ đỡ tới C. Đó cái người không suy nghĩ, nó blank cái mind một cái, cái nó tới, nó thấy nó thấy everything. It's so much more effective, so much faster. The same thing with the martial artists. They go like this. I have to go from here to there. Okay? It's a linear process. But the meditator is boom, it's there already before you even think. That's why when I explain that, it's the will. You will yourself. You risk from go from here to here. That's a will. Okay, that's a desire. That's slow. Okay, the other side is instantaneous. It's there already. That's why the defense is so much faster. So much more multidimensional. Okay? That's bragging about Buddhism for you. Yes. Yes? Question? Yes. So when you're talking about how with more samadhi power you're able to make these quicker discriminations more accurately. Yes. Those, now you're not talking about the sixth consciousness is functioning quicker. It's more like the sixth consciousness is not functioning and you're doing this multidimensional processing with the eighth consciousness. Is that kind of what you're saying? Not quite. Let me explain, try the process for you. Okay, you may not be able to understand yet, but here's how it works. Okay, we have a conscious mind. Mình nói quý vị nghe cái process mà nó xảy ra mà quý vị không biết. Mình có cái tâm, cái óc suy nghĩ đó. This is the thinking mind that we are trained to utilize and depend on. Cái tâm suy nghĩ là cái tâm mà chúng ta dùng để tính toán, để mà quyết định. Okay, that's what we use every day, right? Right. That mind is linear. Cái tâm đó là cái tâm nó đi từng bước, nó linear. Okay. If you're able to suspend that conscious mind, nhớ quý vị có cái khả năng mà có thể ngừng trệ lại cái tâm mà suy nghĩ đó. Okay, then we are in a state called a state of wisdom. Đó quý vị vào cái trạng thái của cái trí huệ. Then it's multidimensional and timeless. It's no time constraint. Nếu mà quý vị ngừng lại được, quý vị, những cái người mà thiền sư đó, những cái người mà biết tu đó, có công phu đó, người ta ngừng trề lại cái tâm suy nghĩ của họ, thì lúc đó cái trí huệ nó mới lộ ra, cái trí huệ nó biết hết tất cả ngay lập tức, nó lẻ hơn cái tâm suy nghĩ nhiều. Okay, so when you are able to suspend your thinking mind, that's when your Buddha nature, if you will, your wisdom kicks in. And you're able to see, in that split second, you're able to stop your conscious mind. You're a lot faster, a lot broader view than otherwise. Does it answer your question? That's the process. That's the secret. Until you find a way, you refine your process. You see, the cultivation is to refine the process until you see how, when your conscious mind begins to function, and you stop it. Like you don't get startled because you are able to see it so quickly. It's just so fast. You say, okay, I'm not going to use it. At that moment, you suspend it. That's when you have wisdom. It's not hard work. It's not that easy. Tại mấy quý vị biết không? Lúc mà nó lẹ,
Cái tâm mình nó lẹ đồ, khi mình thấy nó sắp đùng đầy, mình chặn nó lại. Cái tâm mình nó lẹ như vậy luôn nữa. Lúc đó mình có cơ hội mình chặn nó lại, mình không cho nó ngừng, không cho nó làm việc nữa. Thì lúc đó cái trí huệ nó mới lộ ra. Đó mình mới thấy rõ hơn nhiều. That's when you see a lot quicker. You see it a lot more. See it a lot deeper. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. So the sixth consciousness is a different system. It's the normal consciousness. It's a state of confusion. And then the wisdom is analyzed. It's a state of wisdom. Developing parallel. What? I mean, until you develop the wisdom, then it's kind of when you can suspend the sixth consciousness and use the other meaning of Okay. This is very far-fetched for you, young lady. But underneath, there's something called wisdom. Your highest level wisdom you have it already right now. Okay? It's not like you have to develop. You have it already. It's underneath us. It's like the undercurrent. It says you have it already. On top of it is something called your conscious mind. Rồi trên đó là có cái ở trên đó là có gọi là cái óc suy nghĩ chúng ta. What happens is that every time we function, this guy takes over and says, so that this guy beneath here doesn't have a chance, doesn't have a prayer or a chance. He intercepts everything. This guy here is like the front end. He says, whatever you do, you have to go through me. Okay? So that's what happens. So our true nature, our true Buddha wisdom, our true Buddha nature, your total wisdom, which you already are endowed with, like everyone else, and you're not the only one, by the way, young lady. I too have the same thing as you do. It's called Buddha nature. Okay? Your total wisdom, your incredible wisdom, your incredible sharpness, intelligence, that you do not need to go to school to develop, by the way. Isn't that cool? I want you to know you'll have a lot more than your father is telling you. Okay? We all have something called the Buddha nature, which is so wise, it's so smart. Okay? It's very difficult. It's so wonderful. But there's a guy in front. He intercepts everything we do. So before we have a chance, the guy says, "Okay, I take over. You don't get to see the king." And this guy here is your conscious mind that you go to school to train to become sharper and faster and so much more reliable, right? So this guy, the more you go to school, the more it finds a way to surround your true nature, your true wisdom, your Buddha nature. Okay? So the Buddhist practice has to do with you do meditate. So you recognize this guy here and you limit its range. You keep on limiting until you see, there you are. And you say, you suspend it. That's when this guy can function. You see that? And that's the beauty of the practice. We already have it. We only need to not allow this guy to misbehave. That's all we do. It's not like we have to go out there and build and do some development and build something else. No, we have it already. We just don't have. It just doesn't have a chance to be in control. That's all. And that's the Buddha's wisdom, by the way. That's what the Buddha says. That's what he sees. You don't have to believe me. This is the Buddha's words, okay? If it were to come from me, don't believe it. But this is what the Buddha describes. Yes? It sounds to me that when you say this, as well, conscious mind is always constantly bad. Sometimes conscious mind can be really good at all these everything. Yes. I think that I personally believe that in more emotional type of situations, it's better to go with your gut instinct and your true nature rather than sit there and analyze it. I know. But Yeah. when I come in business, I don't know that works. Yes, it does. Yes, it does. Much better. Much better. There's a guy I know.
I don't want to translate Vietnamese yet because this is the sign. There's a Japanese guy, okay? No, a Chinese guy. We use a Chinese gentleman, okay? He used to go and negotiate these $100 million deals with the American counterparts. You know what he does? Every time he negotiated, he asked for a bet. He would lie in the bet, and then he calms himself down, and then he negotiates. That's what you're referring to is gut instinct right there. Because the gut instinct, you remember, when you talk about emotions, emotions are basically your conscious mind. Okay? When you say, when I don't listen to my emotions, I listen to my gut instinct. Gut instinct is what? The conscious mind not taking over, and it's the guy behind. That's your instinct. Your instinct as women, more so than men, by the way. Dang is also his instincts are also much stronger than most normal men. But your instincts actually, the good guy behind, who knows everything, who has the wisdom, who can see it more clearly than your conscious mind. Your conscious mind says, oh, he looks angry. Oh, she doesn't like me. Oh, your conscious mind in front here is trained to recognize all these external things. And those external things can be confusing. Can be helpful sometimes, but can be confusing at the same time. Okay? So that's why when you use a conscious mind, you tend to get lost in the details. Whereas you go back to your gut instinct, then it comes with one answer, yes, no. Right? Is that what it tells you? Yes, it makes sense. No, it doesn't make sense. And sometimes that's a lot better than going and pursue all these aspects that tend to be confusing. Because that's why the meditators, they suspend the conscious mind. They suspend their analysis, and they go back to the instinct. So they see clearer for that reason, instantaneously. And then they go back. Here's the problem. You suspend the conscious mind for 1 split second, you see clearly, and then the conscious mind takes over again, it confuses you right away. So you cannot tell one from the other. And the practice in meditation is that you learn to suspend it longer so it becomes more reliable. Does it make sense, Vicky? Yeah. So it's a process. We begin to develop the ability to suspend it longer and longer and longer so that you see more clearly, more quickly. And that reaffirms the accuracy. Yes? So I've been taught that people confuse themselves with their mind and their emotion. And the analogy that was used to me is a car and a driver. You are the driver. Your emotion and your mind is the car. It's an instrument of who you are. It is not you. That's correct. That's correct. That is a model to explain how it functions. Because basically, we are not allowing our true wisdom to function. We allow the outside wall to take over and confuse us. And until you're able to suspend it, you will not be able to see its effectiveness. That's why younger people, they get more confused. Young people, they get confused by all these external stimuli. They get excited. They say, oh, it's such a nice car. Oh, he's so nice to me. Oh, he loves me. Oh. So you get distracted by all this data. Okay? And your mind moves. It grasps onto it. Whereas if you're able to suspend the excitement, the emotions, the reaction to all the external stimuli, then your true Buddha nature can see more clearly. It says, no, he's fake. No, it's not. It's not true. Okay? Okay? There are two sides. External appearances and the true facts. The guy behind, the Buddha nature can see the truth more accurately than our conscious mind.
Our conscious mind is trained to react to facts, to external stimuli. It's not trained to recognize the truth. It's not trained to sense the truth. Okay? So that's why we say on slide number 136 here, you investigate, meaning you use some kind of method, investigation method or some kind of practice like meditation or reciting Buddha's name to cut off the mind, to stop thinking. Okay? To stop wanting. Will is to want. Okay? Stop wanting. And then at high level, you can also cut off your consciousness. That's when you are a Buddha. Lúc đó quý vị. And then, okay? So far so good? Anyone needs a translation to Vietnamese? Okay, time is up. So we have some visitors here who patiently came early to listen into the Sutra lecture. And this is the, so I would like to end the lecture here today so that we can close out the 49-day service for Dr. Phan. Okay? And ngày hôm nay chúng ta ngừng lại ở đây để kết thúc cái lễ 49 ngày cho bác sĩ Phan. Okay, any questions? Okay. So we will all right, we stop here then.